Chú đi làm gì thế ạ? À, chú phố cỏ trên này. Ở trên này á? Vâng. À vâng. Thế hôm nay cháu đi làm gì? À cháu đang dự tính bảo là hôm nay cũng hơi mưa mưa thì cháu ở nhà cháu phá cái ao này để bắt một con cá đi bán. Đấy là xưa lại cái chỗ kia một tí. Đấy, tí nữa cháu bắt thì chú xuống rồi bắt cùng cháu để lấy ít cá về ăn chú nhá. Vâng, thế chú tranh thủ đi phun sớm chú về. Đấy. Vâng vâng. Chú lấy cặp nữa. Còn cái đấy. À, đi nữa cháu nhớ hả cái con nước kia, nó mưa lũ nó để tràn ra nhà nhé. Vâng vâng được cháu. Vâng vâng.
ăn đâu vì là mọi người rất là mấy tiếng nó mới cạn được thôi. bốn đồng hồ.
con nào chưa? Chưa. Chưa. Nó chạy nhanh quá. Chắc là vườn cái này không được đâu chú ạ. Để cháu lấy lưới xong là hai chú cháu mình đi thôi. Và kéo. Vâng. Chắc chỉ để xem thử tấm lòng đi thôi. Đi là không thế. Rồi. Kệ nó, Nó lại chạy đi đâu rồi? kệ nó, kéo đi nhỉ. Chưa được, kệ. Chỉ nhận là này tôn giã thôi. Để lược sao? Đây nào. Con đang cái này. Rồi. Wow, con chấm này tốt lên. Cho đâu? Đây cháu đang định bảo hay cho vào đây nhỉ? Nó có ra được không nhỉ? Không biết được cái cho này. To quá. Ôi già đấy. Chắc là nó ra được ấy. Chắc phải cho vào cái chậu này thôi. Cho cái này thôi nào. Wow. Nhưng mà nó vẫn ra được ấy, có khả năng vẫn ra được nhỉ? Ốp, lấy cái chậu xoay ốp. Đây úp vào. Hơi dầu đấy nhỉ? Bé xinh. Con này này có vẻ không lớn mấy chú ạ. Cái đất này chỉ nên tốt cho nuôi mấy cái con cá chấm cỏ này chứ nhỉ? Thả tiền. Vâng, chú cứ thả đi nào. Đi làm hả anh? Ăn cá không? Ôi, vẫn phải đá. Cá không? Con này có vẻ hơi bé. Hơi bé. Thả nó đi. Đúng rồi. Thế nào? Chạy đi đâu? Thật sọc này. Kia kia nó cao quá. Lên trên Phải đi trên đất cơ. Đâu vậy? Cái lố này này. Mấy quả đây. Mấy quả kia. Kia nhìn thấy rồi. Không ra được đâu. Thế này. Lại xuống đi. To rồi, hai cái này.
Ôi đá dưới đấy khá là nhọn này và chảy cả máu rồi thím ạ. Ừ. Đây thím ốp vào hộ cho. Đấy lại ốp này này. Chạy ra đây rồi. Kéo đi kéo. Đây là con chép. Ôi, trơn quá. Nuôi mãi mới lớn được từng này. Ui, sang đây rồi chú ạ. Cá sang đây rồi. Con lần này. Đâu nào. Để nhiều con. Chưa kìa. Đúng rồi. Đấy, vào sao ấy? Không phải. Chưa vào. Được. Ui, được. Chép này. Đây. Để ngay dưới này. Cửa. Đây. Chắc mang bán đi chú ạ. Về. Để lại con đi chọn ăn. Với cái con rô bé. Dạ. Con sang bên này tí một con nữa. Con này cũng to ấy. Mệt quá, chắc là bắt thế thôi chú ạ. Vâng. Còn chủ yếu là mấy con cá chép với cả rô bé không mà. Vâng. Thi thoảng thì thấy bay. Thế tổng được bao nhiêu con cá hả nhỉ? Chỗ này 6 con chú ạ. Hai con là to hơn. Rồi. Ơ thím đi làm rồi nhỉ? Đấy cháu đang bảo là xem chú thích ăn con nào thì lấy một con về ăn. Đấy, chấm ở đây. Lấy con này cũng được, con này nó được rồi. Thế cháu cho vào chú nhá. Vâng. Đây chú ơi, chú cầm túi hộ cháu. Vâng.
Chú mang về luôn nhé, không tí nó lại chết mất. Chú xin nhá. Vâng. Mình sẽ nghỉ lại con chép bé này để ăn. Đâu mình sẽ bán nốt 2 con này. Ở nhà nhá. Bà ơi, cháu xin phép cháu bán nhờ hàng đấy nha bà nhá. Bà ơi, cái thống ở trên cân thì cân giá rồi nhá. Cân ở trong nhưng mà rộng. Trong là không mà. Dạ vâng ạ. Còn ở dưới. Cá đi không? Con nè, Vâng. qua vừa mua mất rồi. Anh thế ạ? Vâng, thì khi nào ấy thì lần sau cháu bắt được hộ cháu. Mua cá đi chị ơi. Mua cá đi. Cá à? Vâng, trông em bé ở từ từ. Cá con thế. Chị về tự mổ nhé. Một cân 2, gần 1 cân 3 thì cứ tính chị cân 2 đi. Cân 2 1 cân 70.000 thì 7 70
70 cộng với 14 thì là 84.000 chị ạ. Em bé bị ốm mà, em bé ốm, em bé đang ốm. Cái tủ lạnh kêu to. 84.000 em không có. Một gian Em tủ không lạnh có này tiền thì em 1.000 biết. rồi, cho em xin 1.000 của chị nhá. Rồi rồi. 204. Con cá chấm à? Vâng, 2 con cá chấm to lắm bạn. Kiểu cháu hay cắt vào chuối cho nó ăn ấy, con cá chấm nó to. Cá này phải ăn ngon thịt lắm đấy. Cô hôm nay bán cá đấy à? Vâng. Cá đi. Bao nhiêu cá đấy? Chấm bé luôn. Có 2 con trắng này đấy kìa. Vâng, còn đâu là mè với cả cua. Thế thì em lấy luôn cho anh 2 con này đi. Bởi vì anh có bạn với những đồng nghiệp từ thành phố đến cần làm mâm cơm trước người ta ấy. Anh cầm túi hộ em với. Của anh 4 cân 9 thì 220 là tổng là 300 đúng không? 300 tròn à? Cái anh. Đây cái tiền. Đây cá chấm. Cầm hộ em nhá. Đón con. Cá ngon thế. Lấy mông hộ em. To này. Đây là tên luôn. Cá. Anh ơi. Anh ơi. Chấm. Chia nhau ăn chín. Ôi dồi, Shopee thì chúng nó Này của chị thì vào cân đây 8 ngày thì mang vào được 20 đơn ấy thì 7, 8, em còn phải được như nào? 120 đi chị ạ. Chồng cô đi về đi. Ngồi đây. Kia, con cá. Con này. Vâng, chị lấy cho em con này. Cân như cân. Thôi thế vậy anh ăn được rồi. Lần sau được một củ thì anh vẫn có phát anh cả. Bầu cử này thì này anh vẫn không phát đấy. Đánh về nhé. Không đi chơi ăn hết cái này mới được đi. Rơi hết lên kia kìa, có được ăn không? Không đưa đây bảo. Bà ơi, bột canh ở đâu nhỉ? Lấy mấy gói? Bà cái tiền của cháu ấy. Cái này là 70.
không? Nhiều không? Tầm này được chưa? Nhiều tầm này được chưa? Mười nghìn đó. Dạ vâng. Nào, lấy xem nào. Ui, ở nhà chán không? Ừ? Chán không? Đi vào nhà đi. Đi. Chắc là chờ một thời gian nữa mưa về, nước đầy hơn thì mình sẽ mua thêm vài con sắn cỏ về nuôi.
chắc là đủ mình ăn được không? Đâu rồi? Nghe đấy. Con cho ăn nha. Thơm không? Đói lắm chưa? Đi đâu đấy? Đi đây. Sắp chín rồi. Nào về đây nào. Nhé, râu. Rồi đi ăn cơm đi. Đi. Nào con phải đi ăn cơm.